Chào tất cả các bạn, mình là Hà Serious. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục với chủ đề Kaiju trong phim Godzilla. Lần này mình sẽ phân tích kỹ về nguồn gốc, năng lực của 3 phiên bản Mechagodzilla đã xuất hiện trong giai đoạn Showa, Heisei cũng như là Millennium. Thật ra còn có phiên bản Mechagodzilla anime nữa, nhưng rất tiếc là nó đã không được sử dụng trong phim, nên là mình chỉ làm 3 phiên bản này thôi. Ngoài ra mình cũng sẽ làm video phân tích nguồn gốc năng lực của Mecha King Ghidorah và robot Moguera, nhưng sẽ làm trong một video khác. Ok, bây giờ chúng ta bắt đầu nhé. Vị trí số 3, Mechagodzilla năm 1974 và năm 1975. Về nguồn gốc, trong phim Godzilla vs Mechagodzilla, Mechagodzilla được xây dựng bởi người ngoài hành tinh Black Hole Planet 3 sau khi nghiên cứu chặt chẽ về con Godzilla thật như một công cụ để chinh phục trái đất. Ban đầu Mechagodzilla được bọc trong một lớp da giả khiến nó có thể ngụy trang thành chính Godzilla. Mechagodzilla mạo danh Godzilla và đi tàn phá thành phố. Bạn thân trên Facebook của Godzilla là Anguirus đã phát hiện ra kẻ dám mạo danh bạn mình và làm loạn, quyết định truy tìm Mecha, hỏi cho ra lẽ cũng như đòi nói chuyện bằng nắm đấm. Tuy nhiên đây lại là một nước đi hơi sai khi Anguirus bị đấm cho sấp mặt luôn, bị bẻ hàm, bị này nọ và phải bỏ chạy trong tủi nhục. Anh Hà Serious ơi, thằng Mechagodzilla này láo quá, không những mạo danh em mà còn dám đánh bạn thân của em. Vậy bây giờ em tính sao? Em cũng không biết, anh gợi ý cách xử lý đi anh. Nó là robot mà, nên em cứ bẻ đầu nó là nó bị vô hiệu hóa thôi. Ok anh. Sau khi thất bại dưới tay Godzilla và King Caesar, nó đã được xây dựng lại thành một robot tiên tiến hơn gọi là Mechagodzilla 2 trong bộ phim Terror of Mechagodzilla. Tuy nhiên để cho các bạn dễ phân biệt thì cả phiên bản nâng cấp này mình vẫn gọi nó là Mechagodzilla 1, vì hoàn toàn khác với thanh niên Mechagodzilla 2 năm 1993 và thanh niên Mechagodzilla 3 năm 2002 đến 2003. Các năng lực: bắn chùm tia không gian. Mechagodzilla bắn ra một tia laser màu cầu vồng có tên là Space Beam, có khả năng phá hủy các vật thể ngay lập tức. Khi Mechagodzilla được xây dựng lại, ngoài tia Space Beam, nó còn được trang bị thiết bị bắn laser trên bộ điều khiển dự phòng, được sử dụng sau khi đầu của nó bị Godzilla gỡ bỏ. Tên lửa. Mechagodzilla có tên lửa ở đầu ngón tay, được gọi đơn giản là tên lửa ngón tay hoặc tên lửa ngón tay không gian. Những tên lửa này có sức hủy diệt lớn và được thay thế ngay lập tức sau mỗi phát bắn, cho phép bắn gần như liên tục. Trong Terror of Mechagodzilla, Mechagodzilla được nâng cấp để quay tay liên tục trước khi bắn. Si, anh ơi, anh vừa nói cái gì vậy? Em nhớ em đâu có làm vậy đâu. Ủa bình thường mà em, anh chưa nói hết câu. Quay tay liên tục trước khi bắn tên lửa ở ngón tay. Vậy mà em cứ tưởng. Cho chúng sức mạnh hủy diệt lớn gấp 5 lần so với tên lửa đầu tiên của robot cũ. Chùm tia đâm xuyên. Một màn hình trên ngực của Mechagodzilla có khả năng đóng mở, lộ ra một thiết bị có thể bắn ra một chùm điện từ năng lượng cao, được gọi là chùm tia đâm xuyên. Tia laser màu cam này đủ mạnh để cắt xuyên qua một khối đá lớn. Khả năng bay. Mechagodzilla sở hữu các động cơ phản lực trong chân có tên là Jetfire, cho phép nó bay ở tốc độ Mach 5, nghĩa là gấp 5 lần tốc độ âm thanh. Mechagodzilla vẫn có thể sử dụng vũ khí của mình khi ở giữa không trung, cụ thể là dùng đòn Space Beam khi hướng đầu về phía trước. Có anten và siêu radar. Mechagodzilla được trang bị anten để nhận lệnh của người ngoài hành tinh Black Hole Planet 3. Một siêu radar cũng được gắn vào cho phép Mechagodzilla định vị mọi thứ, cụ thể là kẻ thù ở dưới nước và dưới lòng đất. Được trang bị áo giáp vũ trụ bằng titan. Cơ thể của Mechagodzilla được bao phủ hoàn toàn bởi Space Titanium, một loại vật chất ngoài trái đất có sức mạnh gấp 10 lần so với thép thông thường. Nghe quen phải không các bạn? Nó làm mình liên tưởng đến kim loại Adamantium và Vibranium của vũ trụ Marvel. Khả năng xoay đầu. Đầu và cổ của Mechagodzilla có thể xoay 360 độ theo chiều ngang. Không những quay tay giỏi mà thanh niên Mecha này quay đầu cũng rất cừ. Khả năng tạo rào chắn phòng thủ Neo.
Mechagodzilla tạo gương bằng cách quay đầu thật nhanh và bắn ra những tia sáng từ mắt. Một chiếc gương được hình thành có tên là Defense Neo Barrier. Rào chắn này có hiệu quả trong việc ngăn chặn cả hơi thở nguyên tử của Godzilla và các đòn tấn công vật lý. Những điểm yếu: Mechagodzilla bị suy yếu nghiêm trọng khi Cyberneck bị hư hại. Một máy thu điều khiển được gắn ở hai bên đầu. Trong cuộc chạm trán đầu tiên của robot này với Godzilla, nó đã bị vô hiệu hóa sau khi Cyberneck bị hư hại do vụ nổ năng lượng. Tuy nhiên lúc này nó vẫn có thể nhận được lệnh rút lui. Godzilla đã tiêu diệt Mechagodzilla trong trận chiến ở Okinawa bằng cách bước đầu. Power of Mechagodzilla. Bộ điều khiển của Mechagodzilla thay vào đó được đặt bên trong nhân vật cyborg Kachira Mafune. Nếu Kachira bị phá hủy, Mechagodzilla cũng sẽ bị vô hiệu hóa. 2. Mechagodzilla 2 năm 1993. Về nguồn gốc, Mechagodzilla được tạo ra bởi Trung tâm đối phó với Godzilla của Liên Hợp Quốc và được kiểm soát bởi chi nhánh quân sự G-Force, sử dụng công nghệ Futurion lấy được từ phần còn lại của Mecha King Ghidorah. Để cho các bạn rõ hơn thì Mecha King Ghidorah đã chiến đấu với Heisei Godzilla một năm trước đó, cầm hòa được Godzilla nhưng đã bị hư hỏng nặng. Garuda là một thiết bị gắn liền với Mechagodzilla. Khi có Garuda thì Mechagodzilla được gọi là Super Mechagodzilla. Nghe giống như lúc Son Goku được truyền năng lượng xong rồi lên Super Saiyan God vậy các bạn. Các năng lực: bắn tia Mega Buster. Mechagodzilla có thể bắn ra một chùm tia màu cầu vồng từ miệng của nó, được gọi là Mega Buster. Có sức mạnh ngang với hơi thở nguyên tử của Godzilla. Tuy nhiên Mega Buster chỉ có thể được bắn trong một khoảng thời gian ngắn trước khi quá nóng. Sau khi đấu beam với Godzilla trong 10 giây thì nó đã quá giới hạn và không thể dùng tiếp. Sử dụng đại bác laser. Mechagodzilla có thể bắn 2 khẩu đại bác laser màu vàng từ mắt của nó. Mechagodzilla không thể sử dụng đại bác laser bên phải của mình sau khi bị Fire Rodan mổ vào. Tuy nhiên con mắt này đã được phục hồi sau khi Mechagodzilla kết hợp với Garuda để tạo thành Super Mechagodzilla. Mỏ neo sốc điện. Mecha có 2 chiếc mỏ neo được trang bị trong tay. Nó có thể bắn thẳng vào kẻ thù và phát điện để làm tê liệt. Xí, anh ơi, hình như nó ăn cắp tuyệt chiêu của em. À, cũng không hẳn là ăn cắp đâu em, nó vẫn có sự khác biệt. Mày nghe anh nói chưa, bắt chước cái gì mà bắt chước? Phải gọi là cải tiến nâng cấp từ chiêu cũ, chứ sao lại nói là bắt chước. Ok mày. G-Crusher. G-Crusher là phiên bản nâng cấp của mỏ neo sốc điện được phát triển để phá hủy bộ não thứ hai của Godzilla và làm tê liệt nó từ thắt lưng trở xuống. Nó phóng ra một luồng điện cực mạnh vào cơ thể của đối thủ, vượt xa điện áp của 2 chiếc mỏ neo. Sử dụng pháo gây tê liệt. Mechagodzilla có thể bắn tên lửa gây tê từ 2 bệ phóng tên lửa trên vai. 60 tên lửa tê liệt có thể được nạp cùng một lúc. Sử dụng pháo gây mê. Mechagodzilla có thể bắn tên lửa được tẩm thuốc gây mê và thuốc an thần từ các cổng trên cả hai bên hông. Super Mechagodzilla đã sử dụng những tên lửa này để làm choáng váng Godzilla trước khi nhắm mục tiêu và tấn công bộ não thứ hai của nó bằng G-Crusher. Lựu đạn Plasma. Vũ khí mạnh nhất của Mechagodzilla là lựu đạn Plasma. Mechagodzilla hấp thụ hơi thở nguyên tử của Godzilla với lớp phủ kim cương trên áo giáp và biến nó thành năng lượng Plasma, được lưu trữ và khuếch đại trong một cổng ở bụng của Mechagodzilla. Sau đó bắn trở lại vào mục tiêu với sức mạnh thậm chí còn lớn hơn. Lựu đạn Plasma có sức công phá khủng khiếp, có khả năng hạ gục Godzilla hoặc làm Fire Rodan bị thương nặng chỉ trong một đòn duy nhất. Khả năng tấn công từ trên không. Mechagodzilla có thể sử dụng động cơ phản lực của mình để bay lơ lửng trên không, sau đó tấn công kẻ thù bằng vũ khí từ khoảng cách xa. Đây là một đòn tấn công rất hiệu quả của Mechagodzilla, vì Mecha thiếu khả năng cơ động và khả năng cận chiến hiệu quả. Lớp giáp kim cương. Mechagodzilla được bảo vệ bởi lớp giáp được làm từ hợp kim có tên là NT1, được phủ trong kim cương nhân tạo. Lớp phủ kim cương này chống chịu được các tia năng lượng của Godzilla và Fire Rodan, và cũng cho phép Mechagodzilla hấp thụ năng lượng từ các chùm tia để tạo ra chiêu lựu đạn Plasma. Đại bác Laser Beam siêu năng lượng.
Khi ở dạng Super Mega Godzilla có thể sử dụng đại bác Maser Beam siêu năng lượng của Garuda. Đây là đại bác Maser tầm xa rất mạnh. Super Mega Godzilla đã sử dụng những chùm tia này để tấn công từ xa trong trận chiến cuối cùng với Godzilla. Những điểm yếu. Mega Godzilla có một điểm yếu rất lớn là chiến đấu tay đôi. Mega Godzilla không có bất kỳ vũ khí nào để chiến đấu cận chiến. Nó đã mất một con mắt do bị Rodan mổ và hoàn toàn không thể chống trả khi bị Godzilla quýnh. Mecha bị Godzilla cầm và ném đi như ném rác vào thùng vậy. Khi Mecha Godzilla lần đầu tiên sử dụng mỏ neo sốc điện để chống lại Godzilla có thể đảo ngược dòng năng lượng trở lại Mechagodzilla, khiến robot bị chập điện. Lớp phủ kim cương của Mechagodzilla có thể chịu được hơi thở thường của Godzilla và tia uranium của Fire Rodan, nhưng lại không thể chịu được tia mới của Godzilla sau khi Godzilla hấp thụ năng lượng từ Fire Rodan. Sức nóng này đã khiến lớp phủ kim cương của Mechagodzilla tan chảy, khiến nó bị vô hiệu hóa khi bị tấn công liên tục bởi tia Hyper Uranium Hit Ray của Godzilla, đạt tới 1,2 triệu độ C và phá hủy Mechagodzilla trong một vài cú bắn. Dù sao, với việc suýt giết chết được con Heisei Godzilla siêu mạnh, thì rõ ràng Mechagodzilla 2 chính là phiên bản Mechagodzilla mạnh nhất trong top này. 1. Mechagodzilla 3, còn có tên gọi khác là Kiryu, xuất hiện vào năm 2002 và 2003. Về nguồn gốc, Kiryu là một robot sinh học được chế tạo bởi lực lượng Anti-Megalosaurus để chiến đấu với Godzilla. Kiryu được xây dựng tiếp từ bộ xương của Godzilla ban đầu, tức là con Godzilla đã bị giết bởi vũ khí Oxygen Destroyer năm 1954. Kiryu được lập trình với các máy tính DNA đặc biệt, được thiết kế để khiến nó hoạt động như một sinh vật sống. Mặc dù chuỗi DNA được sử dụng trong các máy tính này có tác dụng phụ, khiến Kiryu nhạy cảm với tiếng gầm của Godzilla. Tiếng gầm đã đánh thức linh hồn của con Godzilla cũ và khiến Kiryu trở nên điên loạn. Godzilla 1954 không cho phép Kiryu giết chết Godzilla hiện tại. Hai con Godzilla này có mối liên hệ nào đó như cha con chẳng hạn. Đúng là con trai của ta. Các vũ khí. Cặp đại bác Maser. Kiryu được trang bị một cặp đại bác Maser Type 99 được gắn trong miệng. Khẩu đại bác đủ mạnh để gây hại cho Godzilla nếu nhắm vào mặt hoặc vết thương ở ngực. Súng trường. Trong phim Godzilla Against Mechagodzilla, Kiryu được trang bị một cặp súng trường Type 0 tốc độ cao gắn trên cổ tay. Trong phim Godzilla Tokyo SOS, chúng được thay thế bởi súng trường Type 4 cải tiến. Trong cả hai trường hợp, những khẩu súng trường này có sức công phá tương đối thấp so với các loại vũ khí khác của Kiryu, và chúng thường được sử dụng làm đòn tấn công phủ đầu kết hợp với các vũ khí khác. Kiếm Maser. Một thanh kiếm Maser nhỏ được lưu trữ bên trong mỗi chiếc găng súng trường Type 0 của Kiryu. Kiryu sử dụng thanh kiếm này để đâm Godzilla và phát một luồng điện mạnh mẽ trực tiếp vào cơ thể nó. Lưỡi kiếm này đã bị loại bỏ khỏi súng trường Type 4. Back Unit. Kiryu được trang bị Back Unit, bao gồm các bệ phóng tên lửa đôi và tên lửa đẩy. Kiryu có thể bắn hai loại tên lửa khác nhau từ cái hộp này, trong khi những tên lửa đẩy giúp tăng tốc độ bay và khả năng di chuyển hướng về kẻ thù. Kiryu còn có khả năng bắn nhiều loại tên lửa phối hợp một lúc và tên lửa hành trình đa nhiệm. Đại bác số 0 tuyệt đối. Vũ khí tối thượng của Kiryu là đại bác số 0 tuyệt đối loại 3, còn được gọi đơn giản là số 0 tuyệt đối, được trang bị trong hốc ngực. Đúng như tên gọi của nó, vũ khí này bắn ra một chùm tia ngay lập tức đóng băng mục tiêu về độ không tuyệt đối. Nhiệt độ lý thuyết ở mức thấp nhất là âm 273,15 độ C. Tại đó tất cả các nguyên tử đều ngừng chuyển động. Vì thế một mục tiêu bị tấn công bởi số 0 tuyệt đối sẽ bị đóng băng ngay lập tức ở cấp độ phân tử, phá vỡ các nguyên tử của nó và khiến nó sụp đổ dưới sức nặng của chính mình. Khi Kiryu được sửa chữa vào năm sau, việc sửa số 0 tuyệt đối là không có hiệu quả kinh tế, nên nó đã được thay thế bằng đại bác Triple Hyper Maser Type 4. Godzilla lúc này là mối đe dọa hàng đầu đối với sự tồn vong của Nhật Bản nói riêng và thế giới nói chung. Thế nhưng các bác lãnh đạo vẫn nghĩ rằng nên làm thứ gì đó mà tiết kiệm tiền hơn. Em hiểu không? Đâu phải ai cũng hiểu. Em không hiểu. Thiết bị khoang chống quái vật.
Thiết bị này rất có hiệu quả để chống lại Godzilla. Kiryu dùng nó đâm vào vết sẹo trước ngực của Biggie và khoang. Vết thương được mở rộng khiến Godzilla cực kỳ đau đớn. Đại bác Triple Hyper Major. Kiryu đã sử dụng nó cùng với đại bác Major Type 99 để tấn công vào vết thương ở ngực của Godzilla sau khi vết thương được mở ra bởi đòn khoang, khiến Godzilla bị thương nặng và mất khả năng chiến đấu. Nhờ đó, ấu trùng Mothra có thể trói nó lại bằng tơ. Trong phim, Kiryu cũng sử dụng dây để bắt giữ Godzilla và mang nó ra biển. Lãnh đạo quân đội đã ra lệnh cho Kiryu phải giết chết Godzilla. Tuy nhiên, linh hồn của Godzilla năm 1954 đã chiếm quyền điều khiển Kiryu và thả Godzilla về biển. Tình cha ấm như vầng thái dương. Về sức mạnh thể chất, không giống như các Mechagodzilla trước đây, đuôi của Kiryu có khả năng di chuyển và có thể sử dụng để làm vũ khí. Kiryu là một cỗ máy có trọng tâm vững và là Mechagodzilla nhanh nhẹn nhất tính đến nay, có thể di chuyển như một sinh vật sống thực sự. Không những nhanh nhẹn mà Kiryu còn rất mạnh mẽ. Nó có thể tóm lấy đuôi của Godzilla và ném đi một cách dễ dàng. Anh ơi, cuối cùng em đã trả thù được rồi. Lần trước thằng Godzilla nó cũng quăng em đi. À, nhưng là phiên bản Mecha 2 bị Heisei Godzilla quăng mà em. Vâng, nhưng cũng tính là trả thù rồi anh. Vì lần này cũng là Mecha ném Godzilla đi. Ok em. Khả năng bay. Nhờ những tên lửa đẩy, Kiryu được trang bị khả năng bay trong giới hạn. Nó có thể thay đổi hướng trong không trung bằng cách xoay tên lửa đẩy và sử dụng đuôi như bánh lái để điều khiển. Những điểm yếu. Dù là một chiến binh mạnh mẽ, song Kiryu vẫn có một vài điểm yếu. Do được xây dựng từ hài cốt của con Godzilla ban đầu, linh hồn của Godzilla này vẫn gắn liền với Kiryu và đã 2 lần tự ý điều khiển robot hành động. Vì robot có nguồn dự trữ năng lượng hạn chế, Kiryu chỉ có thể hoạt động trong 2 giờ hoặc ít hơn nếu nó sử dụng số 0 tuyệt đối. Dự trữ năng lượng của Kiryu khá hạn chế, cũng có nghĩa là Kiryu chỉ có thể sử dụng khả năng bay của mình một cách tiết kiệm. Nó đã phải nhờ 2 thiết bị AC-3 để vận chuyển vào trận chiến. Kiryu cũng có thể bị vô hiệu hóa tạm thời nếu thiết bị cho phép phi công điều khiển bị hỏng. Lúc này Kiryu phải được điều khiển bằng tay từ bên trong, hoặc máy phát phải được sửa chữa bằng tay. Vâng, anh em thông cảm, do trình độ khoa học kỹ thuật của loài người lúc này vẫn còn hạn chế. Ok, như vậy là nội dung của video đã hết. Nếu các bạn thấy video hay thì đừng quên bấm like, để lại một comment nhận xét video, hoặc là đề xuất chủ đề video mới cho mình nhé. Đừng ngại ngần bấm đăng ký kênh vì nó hoàn toàn miễn phí. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong clip tiếp theo.